Bạn có tin rằng 80% đại dương của trái đất vẫn chưa từng được con người khám phá? Nơi mà ánh sáng mặt trời không bao giờ chạm tới, nơi nhiệt độ gần như đóng băng, nơi áp suất có thể nghiền nát cả thép, vẫn tồn tại những sinh vật kỳ dị đến mức khiến cả các bộ phim khoa học viễn tưởng cũng trở nên quá hiền lành so với thực tế. Chào mừng bạn đến với Tò mò chưa, nơi chúng tôi lật mở những bí ẩn kỳ lạ nhất hành tinh này. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện vừa rùng rợn, vừa khơi dậy trí tò mò, hãy nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ chuyến hành trình khám phá nào. Đại dương sâu thẳm là một thế giới khác, tối tăm, lạnh lẽo, khắc nghiệt, nhưng đồng thời cũng ẩn giấu những bí mật chưa từng được tiết lộ. Ở độ sâu hàng nghìn mét, áp suất có thể cao gấp hơn 1.000 lần so với bề mặt trái đất, nhiệt độ chỉ khoảng 2 đến 4 độ C và ánh sáng mặt trời hoàn toàn biến mất. Thế nhưng, trong điều kiện tưởng chừng không sự sống nào tồn tại, thiên nhiên lại tạo ra những sinh vật có khả năng thích nghi phi thường, từ việc phát sáng sinh học để săn mồi và giao tiếp, cho tới việc biến đổi cấu trúc cơ thể để chịu đựng sức ép khủng khiếp của đại dương. Và cũng chính nhờ những tiến bộ khoa học, từ tàu lặn nghiên cứu, camera áp suất cao cho tới robot thám hiểm mà con người mới dần hé lộ những bí mật này. Mỗi lần phát hiện là một lần khiến giới khoa học sửng sốt bởi các sinh vật biển sâu thường có hình thái kỳ dị, khác xa mọi thứ chúng ta từng biết trên mặt đất. Và hôm nay, Tò mò chưa sẽ đưa bạn lặn xuống vùng sâu thẳm ấy để gặp gỡ 10 loài sinh vật kỳ lạ nhất đại dương, những loài ít ai từng tận mắt chứng kiến, nhưng một khi đã nhìn thấy, chắc chắn bạn sẽ không thể nào quên. 1. Cá rồng đen, tên khoa học Ediacanthus atlanticus. Một sinh vật nhỏ bé nhưng sở hữu vẻ ngoài chẳng khác gì ác mộng. Cá rồng đen có thân hình dài, đen tuyền, răng nhọn trong suốt như pha lê và đặc biệt, nó phát sáng bằng ánh sáng đỏ, một màu cực hiếm ở đáy biển, gần như vô hình với các loài khác. Chính khả năng ánh sáng tàng hình này khiến nó trở thành kẻ săn mồi hoàn hảo. 2. Cá viper, tên khoa học Chaliodos sloani. Nếu có một loài cá xứng đáng là hung thần vực thẳm, đó chính là cá viper. Bộ răng dài như kim nhọn lòi cả ra ngoài miệng, hàm dưới gập chặt tạo nên một chiếc bẫy tử thần. Thêm vào đó, cơ thể của nó phát sáng lấp lánh như ngọn đèn ma quái dẫn dụ con mồi rồi kết liễu trong chớp mắt. 3. Sứa Dipstaria, tên khoa học Dipstaria enigmatica. Không có xúc tua dài loằng ngoằng như những loài sứa quen thuộc, Dipstaria lại trông như một tấm màn ma quái khổng lồ đang trồi lững lờ. Thân thể trong suốt, mỏng manh, phập phồng như bóng ma dưới nước. Khi ánh sáng lờ mờ chiếu qua, nó giống hệt một hồn ma khổng lồ đang lơ lửng giữa đại dương. 4. Cái lồng đèn, tên khoa học Mycophidae. Bạn hãy tưởng tượng một bầu trời sao nhưng ở dưới đáy biển. Đó chính là khi đàn cá lồng đèn cùng nhau phát sáng. Với cơ thể phát quang sinh học, chúng biến bóng tối thành một màn trình diễn ánh sáng kỳ ảo. Dù nhỏ bé, chúng lại là nguồn thức ăn quan trọng, nuôi sống vô số sinh vật khác trong đại dương sâu thẳm. 5. Cá lưỡi câu, tên khoa học Lophiiformes. Nổi tiếng nhờ bộ phim Finding Nemo, nhưng ngoài đời thật, cá lưỡi câu còn đáng sợ hơn gấp bội. Chiếc đèn câu phát sáng trước trán, dụ dỗ con mồi đến gần, và chỉ trong tích tắc, hàm răng nhọn hoắt sẽ chụp lấy nạn nhân. Thậm chí, con đực của loài này còn ký sinh vĩnh viễn trên cơ thể cá cái, một mối quan hệ quái dị đến rùng mình. 6. Giun zombie, tên khoa học Ocedac mucofloris. Cái tên nghe đã rợn gáy, giun zombie. Loài sinh vật này không có miệng, không có dạ dày, nhưng vẫn sống nhờ gặm nhấm xác cá voi khổng lồ dưới đáy biển. Chúng tiết enzyme hòa tan xương, rồi nhờ vi khuẩn cộng sinh để hấp thụ dưỡng chất. Khi hàng nghìn con giun đỏ li ti phủ kín một bộ xương trắng xóa, cảnh tượng đó chẳng khác gì bãi tha ma dưới lòng đại dương. 7. Cua nhện Nhật Bản, tên khoa học Macrochira camperi. Với sải chân dài tới 4 mét, cua nhện Nhật Bản được mệnh danh là loài giáp xác khổng lồ nhất thế giới. Dáng đi chậm rãi, gầy guộc khiến nó trông như một con quái vật bước ra từ phim kinh dị. Nhưng thực tế, phần lớn thời gian nó chỉ lặng lẽ gặm xác chết dưới đáy biển, đóng vai trò người dọn rác của đại dương. 8. Cua Yeti, tên khoa học Kiwa hisuta. Được phát hiện gần miệng núi lửa ngầm, cua Yeti gây chú ý với đôi cảng phủ lông mềm. Trên những sợi lông ấy sống đầy vi khuẩn, chúng phân giải độc tố trong nước thành thức ăn cho chính con cua. Một cơ chế sinh tồn vừa kỳ dị, vừa tuyệt diệu, minh chứng cho khả năng thích nghi phi thường của sinh vật biển sâu. 9. Sên biển rồng xanh, tên khoa học Glaucus atlanticus.
Trái ngược với vẻ ghê rợn của các loại khác, sên biển rồng xanh là một trong những sinh vật đẹp nhất biển cả. Cơ thể nhỏ bé nhưng lấp lánh ánh xanh kim loại và bạc như một tác phẩm nghệ thuật sống. Thế nhưng đừng để vẻ ngoài đánh lừa, nó có thể tích trữ độc tố từ con mồi rồi sử dụng như vũ khí tự vệ chết người. 10. Cá răng nanh, tên khoa học Anoplogaste cornuta. Nhỏ bé nhưng đáng sợ, cá răng nanh là loài cá có tỷ lệ răng to nhất so với cơ thể trong toàn bộ thế giới cá. Sống ở độ sâu hơn 5.000 mét, nó có đôi mắt nhỏ, khuôn mặt dữ tợn và những chiếc răng lởm chởm như mảnh dao. Dù chỉ dài vài chục cm, nhưng chỉ cần nhìn một lần, chắc chắn bạn sẽ ám ảnh cả đời. Bạn vừa đi qua 10 sinh vật kỳ lạ dưới đáy biển, nhưng đó mới chỉ là một phần nhỏ của thế giới sống ẩn mình trong bóng tối. Đại dương còn có những loài thậm chí còn quái dị hơn cả phim kinh dị mà chúng mình chưa kịp kể. Bạn muốn chúng tôi khám phá tiếp những quái vật biển khổng lồ hay những sinh vật nhỏ bé nhưng có sức mạnh đáng sợ? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé! Và đừng quên bấm đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình kỳ bí tiếp theo, từ đại dương thăm thẳm cho đến vũ trụ vô tận.